empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay hãy cùng mình rời thành phố sống chồng lên nhau về núi cao tận hưởng hương vị núi rừng và hòa mình vào cùng thiên nhiên nha. Phượt Đà Lạt bằng xe máy là một trong những trào lưu rất được giới trẻ tụi mình yêu thích hiện nay. Để thực hiện chuyến đi này cần chuẩn bị rất nhiều và cũng khá nhiều điều cần lưu ý để giúp bạn có một hành trình thuận lợi. Trong video này, mình sẽ chia sẻ với các bạn cẩm nang phượt Đà Lạt xe máy từ A cho đến Z nha. Xuất phát từ Sài Gòn vào lúc 9 giờ sáng. Sau đó chúng mình đi qua địa phận Đồng Nai. Sau đó rẽ trái vào khu vực quốc lộ 20. Sau đó qua đèo Bảo Lộc rồi đèo Friend để đến Đà Lạt. Cung đường này khoảng cách là 300 km và di chuyển ngắn. Tuy vậy, đường rất đông và những người lái xe trên cung đường này rất ẩu và nguy hiểm. Như mình đã nói, để phượt Đà Lạt bằng xe máy, bạn sẽ mất khoảng 6 giờ để di chuyển. Chưa kể thời gian dừng nghỉ cũng như sự cố bất chợt trên đường hay những yếu tố thời tiết ảnh hưởng. Do đó, bạn cần tính toán một cách cẩn thận đường đi và theo dõi thời gian để không phải di chuyển trong điều kiện thiếu ánh sáng nguy hiểm. Đây là lúc mà mình dừng đầu tiên để mình có thể kiểm tra lại xe, áp suất lớp và cũng như là xịt thêm một ít dung dịch bôi trơn vào trong dây sên. Đây các bạn có thể thấy sên của mình sau khi chạy khoảng 80 cây số thì cũng đã hơi khô rồi. Tại vì đang ngồi nghỉ trong quán nước ở đầu quốc lộ 20. Đây sẽ là người bạn đồng hành của mình. Mỗi mùa ở Đà Lạt đều có những vẻ đẹp và cảnh sắc làm say đắm lòng người. Mùa xuân ở đây có tiết lạnh và hoa anh đào rất thơ mộng. Mùa hè thì thời tiết Đà Lạt mát mẻ với nhiều loại trái cây ngon, rất thích hợp để nghỉ dưỡng. Mùa thu người ta bắt đầu thu hoạch hồng sấy và đây là mùa hoa đẹp rực rỡ nhất tại Đà Lạt với hoa dã quỳ. Đến mùa đông, cả Đà Lạt chìm trong sương mù và mang một vẻ đẹp lãng mạn, trầm tư rất riêng. Và đây cũng chính là mùa mà mình đi. Mặc dù là mình đi vào giữa tháng 11 nhưng thời tiết cũng rất là ủng hộ mình nha các bạn. Mặc dù là mình đi vào tháng 11 và đây chính là mùa đông nhưng mà thời tiết rất là ủng hộ mình luôn các bạn à. Nắng đẹp, trời thì không trong lắm nhưng cũng có gợn mây, cũng có thể gọi là đẹp. Nhìn chung thì mùa nào bạn cũng có thể đi phượt bằng xe máy lên Đà Lạt, miễn là bạn có đủ thời gian và hứng thú để bắt đầu cuộc hành trình. Và quan trọng là đam mê phải lớn và túi phải rủng rỉnh tiền bạc. Phượt Đà Lạt bằng xe máy quả thật không đơn giản, nhưng nó cũng đem đến nhiều trải nghiệm rất là thú vị. Ví dụ như bạn phải tự mình lên ý tưởng và kế hoạch cụ thể cho chuyến đi của mình. Bạn phải kiên trì lái xe chặng đường dài hơn 300 km. Bạn có thể dừng lại và check-in ở bất kỳ điểm nào trên đường đi. Bạn có thể cảm nhận được sự chuyển mình của thời tiết Đà Lạt trong một ngày. Bạn có thể tiết kiệm chi phí một cách rất là đáng kể luôn. Bạn có thể tự do di chuyển đến các địa điểm tùy ý thích của mình. Mọi lịch trình đều do chính bạn quyết định. Bạn có thể đi bất cứ lúc nào và rời khỏi khi bất cứ lúc nào bạn muốn. Bạn sẽ trưởng thành và bản lĩnh hơn sau chuyến đi. Bạn được cảm nhận Đà Lạt theo cách rất riêng và rất khác. Và những điều cần chuẩn bị khi đi phượt Đà Lạt bằng xe máy. Trước khi bạn phượt Đà Lạt bằng xe máy, bạn sẽ có rất nhiều thứ chuẩn bị.
Trong đó những điều cơ bản và quan trọng nhất đó chính là kiểm tra nhớt và các bộ phận xe, ví dụ như lớp xe, bình, còi, đèn, bugi. Nếu nhớt đã ngoài 1.500 cây số thì bạn nên thay ngay. Vỏ xe quá mòn cũng cần được thay mới để chịu được sức nóng và độ ma sát cao. Lớp xe cần có độ bám tốt, do đó nếu độ bám đã giảm, không đạt yêu cầu thì phải thay luôn. Các bộ phận khác như ắc quy, xi nhan, bugi đều phải trong tình trạng rất là tốt. Tiếp theo là về giấy tờ tùy thân nha các bạn. Đây là kinh nghiệm đi phượt Đà Lạt rất là quan trọng, bởi vì nó sẽ đồng hành cùng bạn trong mỗi chuyến đi. Nó là đại diện để người khác biết bạn là ai, và trong những trường hợp rủi ro thì có thể giúp đỡ bạn. Do vậy bạn cần mang theo và bảo quản thật kỹ sao cho không bị nhàu nát hay là dính nước. Tốt nhất là đựng trong túi chống nước, hoặc là mua một cái thùng để như mình. Sẵn tiện thì mình cũng quảng cáo luôn, đó chính là cái thùng của mình thì mua với giá là 1,1 triệu và cả công lắp luôn nha các bạn. Đó là thùng Givi chính hãng do bên xe ôm shop lắp cho mình. Tiếp theo là về những vật dụng cá nhân như là bàn chải, khăn tắm hay là một số quần áo cơ bản sẽ được mình đựng ở trong cái ba lô và bỏ trong cái thùng. Không nên mang quá nhiều nhưng phải chuẩn bị thật đầy đủ. Bạn hãy lựa chọn một chiếc ba lô có chất lượng tốt, chống thấm nước, chống mài mòn để đồng hành cùng bạn trong suốt chuyến đi. Tiếp theo là quần áo mặc khi di chuyển. Thì mình nên mua những bộ đồ mà sáng màu, có phản quang, hoặc là áo dày một chút để chống mưa, chống té ngã thì mình sẽ không bị trầy xước cơ thể. Và những vật dụng này sẽ đảm bảo an toàn cho bạn trong suốt quá trình di chuyển. Có những người bạn mình nói là đi Đà Lạt thì chỉ tốn có 3 triệu tiền chi phí thôi, nhưng lại tốn tới 10 triệu tiền mua đồ. Thì theo mình đó thật là đúng. Tại vì mình phải trang bị đầy đủ cho mình thì mới có thể an toàn được trong suốt chuyến đi nha các bạn. Còn về ở trên đường thì các bạn không nên ăn quá nhiều. Ví dụ như là mình chỉ nên uống một chút nước tăng lực. Ví dụ như mình sẽ ghé ở một chỗ nào đó để mình mua một chai xì tin, uống qua loa rồi mình tiếp tục cuộc hành trình thôi, chứ đừng có nên ăn nhiều quá, sẽ làm cho mình đau bụng hoặc là bụng mình sẽ khó chịu. Do thời tiết của Đà Lạt khá là khắc nghiệt, trong một ngày sẽ có đủ 4 mùa luôn, cho nên các bạn nên đem theo thuốc nha các bạn. Hoặc là những các bạn nào mà bị viêm xoang thì nên đem theo khăn giấy hoặc là giấy để có thể đảm bảo sức khỏe cho chính bản thân mình. Đó chính là phần không thể thiếu trong mỗi chuyến du lịch. Và những lưu ý khi mà đi xe. Khi đi xe bạn có một số vấn đề kỹ thuật cần kiểm soát tốt, như thứ nhất là về tốc độ. Dù bạn đi với bất kỳ tốc độ nào cũng hãy giữ khoảng cách 3 giây với xe trước, để nếu khi họ dừng lại đột ngột thì tốc độ hiện tại của mình cũng cho phép mình thắng xe. Nếu không hậu quả sẽ khá là nghiêm trọng. Cũng là về vấn đề tốc độ thì theo mình các bạn nên chạy ở tốc độ 60 km/h. Vì những ngày du lịch thì công an Di Linh, công an Lâm Đồng bắt rất là gắt, và bạn của mình đã phải đóng rất nhiều tiền phạt cho rất nhiều cuộc hành trình đi Đà Lạt nha các bạn, về việc quá tốc độ. Bây giờ thì mình dừng lại ăn cơm ở Bảo Lộc. Mình gọi là một phần ếch, một phần cà pháo, mắm tôm, và một phần là thịt sườn ram các bạn. Cơm đầy hự luôn. Phong cảnh cực kỳ hùng vĩ và đẹp luôn. Nhưng mà tụi mình mới bị mắc mưa lạnh quá trước. Các bạn ơi, đây là một cái đập nước nhưng mà mình không biết nó là gì hết trơn á. Bạn nào biết thì để lại bình luận với comment nha. Tiếp theo là hãy mặc quần áo gây chú ý, hoặc là mình sẽ mua những cái chiếc phản quang để dán lên cái thùng xe của mình. Những chiếc áo nổi bật hay phản quang trong điều kiện sương mù sẽ giúp người di chuyển khác phát hiện ra bạn dễ hơn. Còn khi mà vào cua ở trên đèo hay là ở các cái cua mà gấp á, cái cua tay áo, thì các bạn hãy nhìn xa một chút và mắt phải hướng đến cái đường cua, thì như vậy sẽ không chóng mặt. Và cuối cùng là phải hạ tốc độ và cắt cua, hoàn toàn phụ thuộc vào bản năng hoặc là kinh nghiệm khi mà các bạn đi. Với những cái đoạn đường cát và sình lầy thì bạn nên giảm bớt một chút hơi ở bánh xe để vượt qua đoạn đường này, thì xe sẽ không bị lún và trôi theo quán tính của nó.
Còn về việc leo đèo xuống đèo thì nguyên tắc quan trọng là bạn phải lên bằng số nào thì khi bạn xuống thì bạn giữ nguyên số đó. Ví dụ mình lên bằng số 3 và khi xuống thì mình cũng phải giữ nguyên ở số 3 đó. Nguy hiểm nhất là khi bạn tắt máy để đổ đèo thì công tắc sẽ không thể bật lại một lần nữa và rất là nguy hiểm. Và khi mà bạn để ở số 3 để đi á, thì máy nó sẽ ghi cái bánh lại giúp bạn và giúp bạn không bị trôi theo quán tính và giúp mà bạn an toàn hơn, không bị trượt bánh. Nếu như các bạn bóp thắng một cách cứng nhắc thì nó sẽ làm cho mình trượt dài trên đường và té là một điều rất dễ xảy ra. Còn khi mà leo đèo, xe lớn đi sau lưng, bóp càng in ỏi thì hiện tượng này các bạn rất là dễ gặp ở những đoạn đường hẹp. Bạn phải tiếp tục đi, mở tín hiệu xi nhan và chuyển làn một cách dứt khoát. Nếu vẫn thấy nguy hiểm thì bạn dừng lại và xuống mép đường. Không có tiếp tục mà di chuyển đằng trước của những xe lớn này nữa. Và nếu như tay lái bạn cứng thì bạn có thể vượt lên trước một đoạn xa thiệt xa để đảm bảo an toàn cho mình. Tuyệt đối không đi gần những xe lớn vì nó rất là nguy hiểm. Còn nếu mà bạn muốn đi phượt bằng xe máy mà đi 2 người á, đi với người yêu để bồi đắp tình cảm thì đó là ý tưởng tốt, nhưng mà bạn phải nhớ những cái điểm sau đây. Thứ nhất là xuất phát càng sớm càng tốt, ví dụ là khoảng 4-5 giờ sáng ở Sài Gòn để khi đến Đà Lạt thì không quá tối và lạnh. Tại vì á, từ 7 giờ trở đi là nhiệt độ còn xuống 14 độ và bạn sẽ không thể nào mà chạy xe được trong cái nhiệt độ đó vì nó quá lạnh. Tay bạn sẽ bị tê cống và bạn không thể chạy được nữa. Thứ hai là công an trên đoạn đường đi rất là nhiều và nên nhớ chấp hành luật lệ giao thông nghiêm chỉnh, tránh bị bắn tốc độ và lấn làn. Còn đèo Bảo Lộc là thời tiết tương đối rất là phức tạp nên hãy chú ý sự thay đổi thời tiết. Mình khuyên các bạn nếu mà lên đèo thì cứ mặc áo mưa vào. Thứ nhất là sẽ không lạnh và thứ hai là nếu có mưa sẽ kịp thời và không phải dừng xe lại tránh gây nguy hiểm. Vì ở Đà Lạt không có đèn giao thông nên việc di chuyển cần phải dứt khoát. Nếu nhường là mình sẽ dừng lại nhường luôn, còn không nhường thì thôi, chứ không có nhấp như ở Sài Gòn thì mình sẽ không được an toàn cho lắm. Nếu mà khách sạn của bạn có cho chăn thì tốt rồi. Còn nếu mà chăn quá mỏng thì mình nên đem theo một cái gối và một cái mền, một cái chăn để phòng khi quá lạnh. Ví dụ thời tiết xuống còn những số trên bàn tay, ví dụ như còn 7, 8, 9, 10 độ thì mình sẽ có chăn của mình dự phòng. Một lưu ý nữa là vào từ khoảng tháng 9 đến tháng 1 năm sau thì thời tiết ở Đà Lạt chủ yếu là mưa. Nếu mà đến Đà Lạt vào thời điểm này thì bạn nên đề phòng cảm cúm và mặc áo mưa trong suốt quãng hành trình đi luôn. Mặc kệ người khác nói gì, mình cứ mặc áo mưa để đảm bảo sức khỏe cho mình thôi. Theo mình thì mặc áo mưa có rất là nhiều cái lợi, ví dụ như là mình sẽ không cảm thấy lạnh và nếu mà có mưa sẽ rất là kịp thời, không cần phải dừng lại để mặc. Đặc biệt chú ý khi lên các đoạn đèo, ví dụ như đèo Bảo Lộc hoặc là đèo Friend. Đèo Bảo Lộc thường là nỗi ám ảnh với những người đi phượt Đà Lạt. Tuy nhiên, nếu như nắm được các nguyên tắc sau thì bạn sẽ thuận lợi vượt qua. Phải luôn tỉnh táo cũng như chú ý tuân thủ luật lệ giao thông một cách cực kỳ nghiêm túc, tập trung quan sát để xử lý các tình huống và quan sát biển báo giao thông. Nếu như có mệt thì dừng lại nghỉ ngơi ngay lập tức, không cố chạy. Thứ hai, nếu đi thành đoàn, thành hàng thì không được cố vượt hay tách đoàn ra. Không cố vượt đèo khi trời mưa to hay là trời đã tối vì sẽ dễ gặp nguy hiểm bởi các khúc quanh co hoặc là do đá vụn. Và một vài lý do nữa các bạn cũng tự hiểu nha. Và thứ tư đó chính là không nên dừng ở giữa đèo vì nếu một lý do nào đó mà phải tránh các khúc cua ra. Còn mà khi đến Đà Lạt rồi thì mình nên ở đâu? Đây cũng là câu hỏi được rất nhiều bạn thắc mắc. Thì những người dân phượt thì sẽ chọn ở nhà nguyên căn hoặc là khách sạn. Thì ở đây thì mình sẽ đặt một cái khách sạn nha các bạn, để cho tiện lợi nhất. Tại vì mình với bạn mình cũng chỉ đi có 2 ngày thôi. Nếu như ở nhà nguyên căn thì sẽ rất là tiết kiệm và ấm cúng nếu mà bạn đi theo đoàn. Thông thường thì các ngôi nhà sẽ có sức chứa hơn 10 người và có đủ các vật dụng để các bạn sinh hoạt cùng nhau. Vì chủ động sinh hoạt tập thể sẽ gắn kết mọi người và để lại cho các bạn nhiều kỷ niệm quý giá. Và đặc biệt thường những ngôi nhà nguyên căn này sẽ có trồng rau và các loại quả ở đằng sau và các bạn có thể xin cả chủ nhà mà không mất thêm tiền nào hết. Tiếp theo là nhà nghỉ.
thì có giá rất là phải chăng nhưng cũng đầy đủ, rất là tiện nghi. Bạn có thể lựa chọn những nhà nghỉ xa trung tâm một chút để tiết kiệm hơn, hoặc là có thể ở theo hình thức là homestay hay là hotel, có một phòng dome khi mà các bạn đi 1 đến 2 người. Còn khi mà ở homestay thì các bạn có phòng dome khi mà đi 1 đến 2 người. Một số homestay ở Đà Lạt nổi tiếng như là Nhà Gió nè, Củi nè, Sweet Home nè, The Cellar Home nè, hay là The Cubit nè. Nãy giờ mải mê chia sẻ kinh nghiệm với các bạn mà quên nói đây là đèo Friend nha các bạn. Cung đường đèo nổi tiếng này không còn là lạ lẫm đối với những ai yêu thành phố Đà Lạt. Đèo Friend thì sẽ có độ dốc không cao nên khi qua đây bạn sẽ không phải lo lắng vì chuyện đó. Các khúc cua trên đường cũng không hề gấp như ở đèo Bảo Lộc. Nếu như bạn là người yêu thích khám phá, trải nghiệm những điều mới mẻ thì cảm giác là cầm lái, ôm cua qua những cung đường uốn lượn này sẽ là những trải nghiệm tuyệt vời, thích thú và phấn khích tột cùng. Nhưng dù thế nào đi nữa, bạn cũng nên kiểm soát tốc độ nha, để đảm bảo an toàn trong suốt chuyến đi. Và chiều dài của đèo Friend là 11 km nha các bạn. Hai bên đường là những rừng thông xanh mướt góp phần tạo nên khí hậu mát mẻ của thành phố Đà Lạt. Friend bắt nguồn từ tiếng Chăm có nghĩa là xâm chiếm. Từ này phát sinh do đèo Friend uốn lượn qua một cái thác đẹp tên là thác Friend. Mình đã cố tình di chuyển với tốc độ rất chậm rồi, hình như là 30 hay là 35 km/h gì đó. Nhưng mà xe ấn trước thì còn di chuyển chậm hơn nữa. Mặc dù đây là chiếc bán tải Toyota Hilux thì máy thì cũng không hề là yếu, và để đi rừng đi đèo thì là bá đạo luôn các bạn ơi. Mình liên tục đá đèn để xin vượt, nhưng mà hình như là bác Tài cảm nhận được sự nguy hiểm của cái đoạn đường này cho nên không cho mình vượt. Đến đây thì mình đã chịu hết nổi và cũng định tăng ga vượt lên, nhưng tiếp tục lại bị bác Tài từ chối. Lúc này thì mình quyết định là không vượt nữa, cứ chạy đằng sau thôi và tiếp tục ngắm phong cảnh đẹp của cái đèo Friend này nha các bạn. Khí hậu thì mát khỏi phải bàn luôn. Đây là tầm khoảng 4-3 giờ chiều gì đó và nhiệt độ khoảng là 19-20 độ. Thật sự thì không lạnh lắm nhưng nó làm cho mình đủ tê tay. Cuối cùng thì đoạn này mình cũng có thể vượt được và mình tăng ga đá số. Mặc dù cái cua này cũng hơi gấp. Với thời tiết mát mẻ, xe lạnh quanh năm, kèm theo đó là đường đi đẹp, ít quanh co. Đặc biệt là Đà Lạt xuất hiện những địa điểm mới du lịch vô cùng mới lạ và khá là bắt mắt. Đảm bảo nếu bạn là tín đồ sống ảo thì không gian nơi đây sẽ không làm bạn thất vọng. Đảm bảo rằng khi đến những địa điểm du lịch mới tại Đà Lạt, bạn sẽ có những bức hình vô cùng lung linh và xinh đẹp, khiến bạn phải trầm trồ, ngạc nhiên và khen ngợi hết lời. Thật sự thì đi Đà Lạt chuyến này về thì mình cảm thấy xót xe kinh khủng luôn các bạn à. Đi đường đèo thì máy phải luôn làm việc công suất tối đa để mà đảm bảo an toàn cho mình. Thì cái máy lúc nào cũng phải hoạt động trên 4.000-5.000 tour. Và thời tiết thì thay đổi rất là thất thường, làm cho chiếc xe của mình nó cũng rất là tội nghiệp. Nhưng mà không sao, đổi lại thì mình đã có những trải nghiệm mà không thể nào mà chân thật và đáng quý hơn được nữa. Và một kinh nghiệm nhỏ nữa thì những chiếc xe khách mà chạy tuyến Sài Gòn Đà Lạt hoặc là ở đâu đi Đà Lạt á, ví dụ như là Thành Bưởi, Phương Trang thì nó chạy rất là kinh khủng nha các bạn. Đường quốc lộ người ta chạy rất là ghê. Và khi mà mình gặp những chiếc xe khách như thế thì mình nên tấp hẳn vào lề luôn, nhường cho các bạn đi trước rồi mình hãy mong men sau. Vì chậm một giây không mất gì cả, mà mình còn được những cái hình ảnh mà đẹp thu lại trong tầm mắt của mình nữa. Mình đã tận mắt chứng kiến rồi. Những chiếc xe Thành Bưởi và những chiếc xe Phương Trang thì nó mặc dù đường kẹt xe nhưng các bác tài vẫn cứ chạy và chạy lấn sang đường ngược chiều để có thể mà tiết kiệm thời gian nhất để đến thu hẹp quãng đường. Và mình cảm thấy như thế là quá nguy hiểm các bạn ạ. Các bạn nghĩ xem, nếu như có một chiếc xe máy ở khu vực Đồng Nai phóng qua đường thì làm sao để các bác tài có thể kịp thời gian mà xử lý được.
Nhưng mà nói huyên thuyên đến đây thôi thì mình cũng đã đến Đà Lạt rồi nha các bạn. Mình đến tầm khoảng 4 đến 5 giờ chiều gì đó và trời cũng đã trở lạnh rồi. Lạnh thật các bạn ạ. 19 độ. Mặc dù mình đi cũng vài lần rồi nhưng mà thật sự thì thời tiết nó làm cho mình tê cống hết. Mình không thể chạy nổi được nữa. Mình không thể bóp côn được xe mình nữa. Mình định là sẽ dừng lại một đoạn nào đó để có thể book một phòng khách sạn. Nè các bạn thấy không? Lên Đà Lạt mùa này thì các cặp đôi yêu nhau thì thôi đi đầy ngoài đường hết luôn. Và mình thì không có may mắn được đi với người yêu cho nên mình chỉ biết mà buồn cho bản thân thôi. Hiện tại là tụi mình đã tới Đà Lạt rồi nha các bạn. Đây là người đồng đội của mình. Không may là tụi mình di chuyển đến Đà Lạt vào ngày thứ Bảy Chủ nhật cho nên đường khá là đông. Đây, bây giờ là mình sẽ review cái phòng khách sạn nha các bạn. Cái phòng của mình là cuốn dãy hành lang nè. Wow, nhìn rất là gọn gàng, sạch sẽ, đẹp đẽ luôn. Gõ cửa Tuấn ơi. Gõ ngu quá. Cửa. Ok. Đây là view nhìn ra bên ngoài nè. Sương khói mời nhân ảnh chưa?